Rồi, chào mừng các bạn quay trở lại với Đăng Khôi ô tô nha. Điểm này tại trung tâm chống xe Đăng Khôi bên mình có nhiều của khách hàng là thi công lắp đặt một bộ đèn nổ start top, đèn nổ từ xa cho một chiếc Nissan Sunny phiên bản đời 2018. Thì nguyên bản của xe là phiên bản đèn nổ bằng cơ, chìa khóa cơ. Do đó khi có nhu cầu thì khách hàng yêu cầu bên mình là lắp bộ đèn nổ start top từ xa, giúp cho việc tiện lợi trong việc là không cần phải sử dụng chìa khóa cơ. Đồng thời là khi mà trời nắng nóng các bạn có thể là đèn nổ từ xa, kích hoạt đèn nổ từ xa và để chế độ điều hòa auto. Sau đó là xe đã tự động làm mát, và khi bạn ra thì sẽ việc là chỉ cần là mở cửa và lên xe và đi thôi. Chúng ta không cần phải chờ về làm mát xe rồi cảm giác là nóng bức dưới trời nắng nóng mùa hè. Thì đây là một cái tính năng ưu việt của những bộ đèn nổ từ xa cho những cái dòng xe bản thiếu, dòng xe cơ, chìa khóa cơ, mà kể cả những cái dòng xe đời mới bây giờ có đèn nổ cũng không có được chức năng như vậy. Thì tại trung tâm xe Đăng Khôi bên mình là một trong cái đơn vị thi công lắp đặt các cái dòng đèn nổ từ xa cho các dòng xe bản thiếu, bản cơ. Do đó khi lắp đặt thì bên mình sẽ hỗ trợ cho khách hàng. Các bạn cùng coi nha. Thì đây là một bộ đèn nổ start top từ xa này. Thì bên trong sẽ có bao gồm một bộ nguồn đèn nổ hoàn toàn là rắc zin nhé, ghim rắc zin vào, kèm rắc zin, không đấu nối. Sẽ có hai chìa khóa sơ cua, một chìa khóa sơ cua và một chìa khóa zin đây xe, tùy theo hãng đời xe. Và bên trong là sẽ bao gồm những cái bộ dây nguồn này, cái bộ này bộ chìa khóa này, tích hợp trực tiếp trên màn hình. Ở đây bên mình đã tập trung vào đây. Đây là những rắc dây nguồn vào đây. Đó, đây là những cái bộ dây này, bộ nguồn. Ở đây là bộ đèn nổ start top, bộ đèn nổ start top này. Các bạn cùng coi ha. Thì tính năng ưu việt của việc đèn nổ này là có thể là hỗ trợ đèn nổ từ xa, giúp cho khách hàng nó sẽ hỗ trợ rất là tiện lợi cho khách hàng. Thì như thế nào bên mình sẽ cùng test để cho các bạn cùng thấy được cái tính năng ưu việt của việc đèn nổ từ xa nha. Bên mình sẽ tiến hành test cho các bạn cùng thấy được cái tính ưu việt của việc đèn nổ từ xa khi lắp đặt cái bộ đèn nổ start top từ xa cho một chiếc Nissan Sunny phiên bản thiếu chìa khóa cơ khi đã độ lên màn hình đèn nổ start top từ xa. Rồi đây bạn Dũng là nhân viên kỹ thuật bên mình sẽ giới thiệu cho các bạn cùng thấy. Đó, thì một vài chức năng bấm thì đèn nổ từ xa giúp cho xe chúng ta đèn nổ từ xa, giúp cho cái việc là các chế độ điều hòa cơ auto nó sẽ làm lạnh trực tiếp lên xe. Khi chúng tôi ra thì sẽ không cần phải để làm lạnh xe nữa, mà chỉ cần di chuyển thôi. Chức năng phím bấm thì thông thường là sẽ là thao tác là gì? Bấm phím mở khóa, đè giữ, rồi nó sẽ tự động nó tắt, tự động nó đề. Rồi, tắt đi bạn, tắt đi. Đó, tự động nó tắt đi. Rồi. Ngoài ra thì bây giờ là hiện tại bên trong xe đã được tích hợp bộ đèn nổ start top này rồi. Các bạn thấy trước đó là chìa khóa cơ, thì bây giờ đã được tích hoạt là bộ đèn nổ trực tiếp bên trong. Đó, các bạn thấy chưa? Có sẵn nha. Ngoài ra là tại phía ngoài xe là sẽ có một cái nút phím bấm tích hợp như này, để trường hợp chúng ta quên chìa khóa có thể là hỗ trợ bằng việc là mở tự động, kích hoạt trực tiếp trên chìa khóa này luôn, rất là tiện lợi. Giúp cho khách hàng mà trường hợp những người đi xa chúng ta hoặc là trời nắng nóng chúng ta có thể là sử dụng để mà khai thác đèn nổ từ xa. Mở cốp, có thể là mở cốp, bấm 2 lần mở cốp tự động mở ra. Tự động mở cốp. Và đây như đối với trường hợp này là chúng ta có thể là đi tự động đi xa, nó sẽ tự động lốc đúng không? Lốc cửa và đi lại gần là cửa sẽ tự động. Từ nhà như lốc cửa. Này là bắt đầu cửa đã bật lốc. Khóa cửa đã lốc. Khi mà chúng ta lại bước lại gần thì cửa sẽ tự động là nhận chìa khóa, mở cửa. Như thế thôi. Mình phải nháy đèn sẽ lốc cửa. Cửa mở. Cònในtrường hợp ví dụ như tôi khóa lại thì cửa sẽ tự động nó lấy. Đó, thì tại trung tâm xe Đăng Khôi mình một trong những đơn vị thi công lắp đèn nổ start top cho cái trung tâm xe ở Bình Dương.
Bạn nào có nhu cầu thì liên hệ trực tiếp với bên đơn vị mình để được tư vấn thi công hiệu quả như chất lượng. Rồi video xin kết thúc ở đây nhá. Hẹn các bạn ở những video clip sau. Chào các bạn. Và xin được nói thêm là tại trung tâm xe Đăng Khôi mình là một trong cái đơn vị thi công rất nhiều các mảng miếng dịch vụ khác nhau. Khách hàng khi nhu cầu có thể liên hệ trực tiếp với bên đơn vị mình để được tư vấn thi công với cái mảng miếng về đầu DVD Android, loa sub, màn hình, camera hành trình, đánh bóng, phủ sân mic, phủ gầm, cách âm chống ồn, lắp cam 360, gắn phim cách nhiệt và rất nhiều đồ chơi phụ kiện cho xe. Bạn nào có nhu cầu có thể liên hệ trực tiếp với trung tâm Đăng Khôi bên mình để tư vấn thi công hiệu quả nhất. Ok, video xin kết thúc đây. Hẹn các bạn ở những video sau. Chào các bạn.